Hello, xin chào tất cả mọi người, lại là em đây, Hùng review các mô hình nông nghiệp. Hôm nay em lại tiếp tục lên sóng mô hình nuôi ốc sinh sản và ốc thương phẩm của em Thảo. Video này được quay cách đây gần 20 ngày tại Xuân Đông, Ngũ Phúc, Kiến Thụy, Hải Phòng. Mô hình trước của em đã thất bại, một số tiền khá lớn nhưng em vẫn không từ bỏ đam mê, nên em đã làm lại từ đầu ở khu vực này, cũng cách đấy không xa mọi người, nhưng mà nước chỗ này có vẻ là ổn hơn. Đây em đang nuôi trên diện tích khoảng hơn 2.000 m², cũng khá là rộng, nhưng mà cũng không phù hợp lắm với cái mô hình nuôi sinh sản, nhưng vì không có điều kiện nào thích hợp hơn nên em vẫn phải nuôi ở đây. Đây là khoảng cái chỗ mà bên trái màn hình là nuôi ốc sinh sản, thì diện tích của khoảng 2 sào, nhưng mà có hơn 2 tạ ốc bố mẹ thì nó quá rộng và nó khó nhặt trứng mọi người, tại vì có bèo bèo tây ở giữa ao là nó sẽ lên đấy nó đẻ và đi nhặt bằng thuyền. Đấy, còn bên kia là cái ao nước mà em nó đầu tư toàn bộ bể bạc để mà lọc nước, xử lý xong rồi mới bơm vào đây, bơm vào cái bể ốc này, chứ không lấy trực tiếp từ bên ngoài. Nước bên ngoài nhìn thế thôi nhưng mà không hợp lý cho nuôi ốc. Để em vợt mấy con cho mọi người xem nha. Vì bây giờ là trời đang nắng cho nên là ốc nó cũng tạm thời không có trên mặt nước nhiều. Buổi tối em sẽ quay lại cho mọi người xem mật độ ốc nó có dày hơn như thế này không nhá. Đây, còn đây là mấy con ốc để em vớt thử đây. Bây giờ nó cho ăn lá xoan đó mọi người. Ở bên ngoài thì bèo tắm dây đặc, vớt bỏ đầy lên bờ, mà ở trong này thì không cho nó ăn, chả hiểu kiểu gì. Đây, nhìn cũng khá ổn. Đây là những con ốc được vượt đông tại đây luôn nhé mọi người, vượt trong bể bạc ở nhà em rồi đem ra đây. Mặc dù cuối năm rồi là cũng thua thiệt nặng nề, nhưng mà cũng tìm được một anh trai trong ngành ốc để giúp đỡ em chữa trị được bệnh, và cũng vượt đông được hơn 2 tạ ốc. Size là 70-80 con một cân gì đấy. Thì bây giờ là bắt đầu đem ra đây thì nó cũng sinh sản được lâu rồi mọi người. Còn đây là mấy anh em đang tiếp đón khách Thái Nguyên bằng một con gà nướng, rồi sườn nướng đang chuẩn bị nổi lửa tại ao ốc luôn mọi người. Mấy anh em phòng nói chuyện rất là tuyệt vời. Này là mấy hôm nay ở đây trời cũng mưa liên tiếp nên là em cũng xử lý vôi, xử lý bằng vôi đông lít tạt trực tiếp lên mặt nước luôn. Đây xung quanh bờ cũng trồng ngon để làm thức ăn và che mát cho nó. Nào gì đây? Cho mày lên sóng nè, hai vợ chồng nhà mày. Đấy, đang làm gì không biết. Chuyện xấu hổ thế này mà cũng làm sữa ban ngày con mặt. Đấy, ôi trời, xin lỗi nha. Lỡ tay quăng cái mạnh không biết có chửi không. Bờ này bên này nhặt trứng khỏe mọi người, còn bên kia phải bơi thuyền. Anh em nào mà tuổi trẻ đam mê hoặc là có ai muốn nuôi ốc ở khu vực mà Kiến Thụy thì cứ qua đây giao lưu với em nói nha. Ồ, bên này thì ốc hơi cũng nhiều đấy, nhưng mà nó không cho ăn mọi người. Ngoài kia bèo xanh mướt đó luôn, chẳng vớt cho ăn cái gì đâu không. Sợ ăn nhiều nó đẻ nhiều hay sao. Cũng đầu tư rất là bài bản, căng bạc, căng lưới lan che mát nữa. Ôi trời, cái luống cỏ nhìn phê quá mọi người. Này đầu tư thêm con bò nữa, cuối năm thịt bò mới được. Chỗ này cũng là Xuân Đông, Ngũ Phúc nha mọi người. Ai có đam mê thì cứ qua giao lưu cùng với em nó. Em nó ở gần chợ đầu mối cho nên nghe nó là đầu ra cũng cực kỳ tốt, mỗi ngày có thể đi đầu tấn. Đây. Thôi được rồi, bây giờ em sẽ chuyển cảnh sang cái lúc mà em quay buổi tối nha mọi người. Bây giờ ngày nó cũng ít lắm, không thấy rõ, nó cũng ngại nắng hay sao, sợ nắng đen người nên nó chui nó mất rồi. Tối cho ăn cho nó về. Đấy, nhìn cũng ok phết. Tiếp tục sang cảnh buổi đêm nào.
Bây giờ làm tạm lon bia trước khi trời tối để quay cảnh ốc ban đêm nha mọi người. Nào, mời mọi người nha. Đây lần đầu xuống Hải Phòng được mấy anh em tiếp đón bằng con cái thằng em thôi, gà chết ngắt. Gà không chết thì ăn đúng chứ mày nói rồi. Cái thằng em thì thôi. Muốn cái xương. Thôi tí em ăn với này. Ôi, ngoài em cứ cho Thanh niên đẹp trai nướng thịt. thằng ấy cũng đẹp trai. Ơi đẹp trai nhất số. Gà chết. Gà chết chắc luôn. Chết chắc mà. Anh vào tí nữa này. Chân anh ạ. Không được rồi. Anh không thể ngồi đây được, bạn này cho cái đu thùng rác ra chứ. Cứ ngồi đây thì toàn gió khói nó đi vào mặt cái gì. Không quạt nữa thì không có gió. Không quạt đi. Đúng rồi, em ngồi nữa chứ. Không quạt đây bao giờ đứng nữa. Có mấy đứa này quen không? Quạt cái này cũng không có chua. Cắt đi thôi. Có một viên gạch chỉ cần cho hai viên thôi, có ở kia nó rác vào. Có này rồi. Rút cái viên ở chân em ra đi. Đấy, để có bố được quạt. Rút chân vào thì làm lấy cái chỗ đâu mà. À đây đây. Quay. Đây. Đấy. Đây là trại ốc của Thảo về đêm nha mọi người. Hôm nay quay buổi chiều nắng nóng quá cho nên là không thấy ốc nó lên. Đây là buổi tối. Đang uống đây là lên ngay. Đang uống đây là Hôm nay được ăn chuối. Đó bây giờ cái nào rồi cái phản đấy không bắt đầu là có cái gì quậy cáo vậy? Quan trọng là không có nhận được không như vậy. Mà làm cái đấy thì như nó hướng này. À, cái gì? Hướng để là đi như thế. Thật. Ai cũng không懂đâu. Nó thật nhiên. Người ta làm nó thật như ví dụ một cái đám. Giờ như trước Mình thì chỉ đi chơi với những trại mà thực tế thôi mọi người. Người thật, việc thật, ốc thật. Không có cái kiểu mà thì cứ đến trại mà giao lưu nha. Nói chung là cứ đến xem trực tiếp là tốt nhất. Trước là để bèo tây thế này là sai lầm, chưa đúng yêu cầu, cho nên là mấy hôm nữa em nó sẽ đổi thành bèo cái. Đổi thành bèo cái và che lưới lan ở che mát ở trong rìa bờ này để cho ốc nó đẻ. Ồ, chỗ này nhiều ghê. Hello, chào em chó. Chủ mày nó thương mày ghê nhờ. Nhìn nó gầy còn hơn là con cày. Bao nhiêu cái xương sườn đếm được hết. Chào bạn ốc tiêu. Văn vãn ghê nhờ. Hello. Đây là hình ảnh em nó ấp trứng ở nhà đây mọi người. Nhặt ở trại xong rồi mang về nhà ấp. Cũng nở ra nhiều lắm rồi đấy. Trứng cũng to đều. Cũng có kỹ thuật ấp đấy.
Thanh niên rất chịu khó tạt vôi Dominic và 3 số 3 sau những ngày mưa gió. Cứ mưa xong rồi em nó lại tạt vôi. Tạt cả 3 số 3 luôn đấy. Đấy. Quá dữ dằn. Có công cái này mà trời phụ là chết luôn. Thiên thời mà địa chưa lại rồi. Giờ là ok, ngon rồi. Đây là vôi Dominic nha mọi người. Nhìn nó rất là giống xi măng, nhưng mà nó có thể tạt trực tiếp lên con ốc không vấn gì. Mà chỉ cái vôi này thôi nha mọi người, đừng có tạt bằng cái vôi khử khuẩn như ở nhà mà nó hay bán cái vôi trắng là nó đi luôn đấy. Còn đây là cái bể lót bạc. Bể này để chứa nước xong rồi xử lý nước mọi người. Xử lý ok xong rồi mới bơm qua bên cái bể nuôi, cái ao nuôi ốc bên kia. Để lần này em nó quyết tâm chơi lớn với con ốc luôn, là phải thành công, phải theo đuổi đam mê. Mọi người thấy nhìn cái ao lót bạc này là cũng phải mấy xịt đấy, không đùa với em nói được đâu. Bơm xuyên qua dòng sông này vào cái ao ốc bên kia nhé mọi người. Nói chung là nguồn nước bên ngoài này là nó ở ngoài đồng mênh mông, cho nên là em nói sợ là có nguồn phun thuốc sâu hay là nói chung là nó không tốt. Em nó phải bơm lên xử lý ok xong rồi mới cho qua bên bể, bên ao để nuôi. Lần này làm có vẻ là hợp lý, đầu tư rất là đúng. Hy vọng em nó sớm thành công. Còn cái này là trên đường em đi về đợi xe Dê thì nó em ăn thấy rác cái rồi. bà dê này bà lục thùng rác nè mọi người. Thấy dê lục thùng rác thấy lạ nên lại xem. Ai ngờ đâu nó môi được cái quả chuối ở trong mọi người. Tài ghê chưa? Quê! Ngoặt đuôi cái gì? Chứ lục thùng rác tưởng đâu làm gì, ai ngờ ăn chuối khôn thế. Đúng là đồ dê. Đây là cái đường vào chợ gì đây nè mọi người. Chợ Ngũ Phúc mọi người. Đấy. Ui cái con này nó nghịch thế. Đấy, chắc là nó lại nhấc luôn cái ôi. Ê phá thế mày. Thôi xong rồi, cái này mấy cô dọn vệ sinh chết với mày rồi. Thôi em chào mọi người nha. Còn đây là một số hình ảnh về phần tiếp theo nhé mọi người. Em sẽ review một trại ốc với số tiền đầu tư khủng cho dàn mướp đã đến mức tiền tỷ. Mong mọi người đón xem và lên YouTube đăng ký kênh ủng hộ giúp em nhé, để em có thêm động lực đi nhiều nơi để quay được nhiều mô hình có thể sẽ thích hợp với mọi người. Phần tiếp theo này có thể lên cả mô hình này và một mô hình nuôi bể bạc cực kỳ hoành tráng với diện tích rộng. Em xin chào tạm biệt mọi người nhé, hẹn mọi người trong phần tiếp theo. Bye bye.